Anh thiếu tá Quân tại sao mà anh như thế này? Tôi nói anh biết là tôi chạy trốn từ ngoài Đà Nẵng tôi về, chạy trốn đây rồi tôi vô tới Cam Ranh. Tôi tới Cam Ranh tôi được tàu của đại học nó đưa vô tới thành bây giờ vô đây thì không biết chạy trốn thì sơ sát cái gì. Nó nói anh có cái giấy tờ gì không? Thì tôi cứ đưa cái giấy tờ cho nó mà nó không tin, nó tưởng giấy giả. Nó tưởng giấy giả. Cái xong cái nó mới nói tôi nó bây giờ thôi anh chờ đây. Tôi gọi về Bộ Tư lệnh Hải quân để họ xác nhận là nếu mà anh là thiếu tá quân tôi cho anh đi, còn không tôi giữ lại. Thì tôi bằng lòng. Cái nó gọi máy PC-15 nó gọi về trung tâm hành quân của Hải quân. Cái thì nó nói chuyện với một anh sĩ quan trực ở trung tâm của Hải quân. Cái nó kể cho ông nó các anh này anh xưng anh là thiếu tá Hải quân, bây giờ yêu cầu sẽ nhận thì ông cái nó đưa máy cho tôi. Cái thì rất cũng may mắn nữa, cái thằng sĩ quan mà trực bộ hành quân ở Bộ Tư lệnh Hải quân đó là thằng đó là một khóa với tôi, nó cũng thiếu tá. Thằng tá anh nó thì tôi nghe cái giọng nó, tôi nói anh tao là gì đây? Cái thằng nó cũng giọng tôi, nó cũng nhận được cái giọng tôi, nó nói chứ mày làm gì mà thằng ta để nó nói mày ăn mà mày sơ sát mày như kia, mày giống như cái tôi nói thì tao mày chạy giặt mà. Tôi nói nhưng mà chuyện nó dài lắm tao không kể đây nghe được. Thằng anh nó bị tao xác nhận như vậy thì tôi nói cái tự bên nó cái thằng quân thiếu quân cảnh nó nghe tôi nói chuyện với cái thằng sĩ quan trong Bộ Tư lệnh Hải quân hành quân á, mà tôi kêu mày tao này kia, cái nó thôi khỏi thôi được rồi. Cái nó ra nó dặn rồi nó ra nó đón xe nó đón xe tôi nó cho ông này về tới tôi về tới Hòn Xanh, tôi vội về gặp vợ con mừng quá trời đất. Đó là như vậy là cái khoản nợ còn tới đó. Thì sau khi tôi về Sài Gòn rồi thì tôi vô Bộ Tư lệnh Hải quân. Thì vô Bộ Tư lệnh Hải quân thì nào tôi đi làm việc trở lại, thì coi như tôi làm việc được 10 ngày nữa. Thì trước cái ngày mà Việt Cộng nó vô đó, thì thật sự ra nếu mà tôi muốn đi ngoại quốc thì lúc đó tôi có đầy đủ phương tiện tôi đi. Thứ nhất là ở nhà tôi có tàu cá, rồi thứ hai nữa rồi tôi làm với thương cảng là tôi lo về vấn đề mà điều động tàu bè, tàu ra cảng, tàu ra vô cảng ra cảng này kia. Thì tôi muốn đi một cách dễ dàng, tôi đi cái nào cũng được, nhưng mà tôi không đi là tại vì tôi không biết ra ngoài quốc mà mình sống làm sao, gia đình 9 đứa con làm sao mình nuôi nổi. Thì mà ở Sài Gòn thì mình nghĩa là quê hương của mình thì mình lanh lợi mình xoay sở, chứ ra ngoài quốc tiếng Anh tiếng cổ mình không biết làm sao này, do đó mà tôi ngại, tôi không có đi. Thì nhưng mà tôi cũng cứ tưởng rằng là Việt Cộng 45 nó khác, Việt Cộng 54 nó khác, rồi Việt Cộng 75 chắc nó khác. Đâu có ngờ đâu mà nó vô cái nó bắt tôi nó có tù. Thì sau khi nó vô rồi thì nó mới kêu trình diễn, thì tôi cũng đi trình diễn. Tôi đi đưa tôi lên trên Lâm Giao, đưa lên Giao đó thì gọi là nó nói là đi học tập cải tạo, chứ thật sự là đi ở tù. Thì lên trên đó thì nó bắt cái là lý lịch trích can trích dọc trích xá tùm lum tà la, hay cứ đi 1 tháng là tới mấy năm. nó nói là đi 1 tháng, mình cứ tưởng tháng đi về các bạn ở luôn. Rồi thì sau đó nó mới phân loại ra, nó phân loại mấy cái người nào ở đơn vị tác chiến mà chiến đấu này kia nó đưa ra bắt, mấy người mà làm về tình báo về an ninh rồi nó đưa ra bắt. Còn mấy cái người mà làm chuyên môn với tôi về tôi chỉ làm ba son, rồi tôi làm về tiết liệu, rồi tôi xuống dưới thương cảng tôi coi vấn đề điều hành mấy cái tàu cập bến rồi ra bến rồi này kia thôi, chứ không kia thì tôi được, nó không có đưa tôi ra ngoài Bắc. Cũng mẹ cũng hẹn cho tôi là không có ra Bắc. Từ ở đó thì tới 7-8 thì nó thả tôi ra. Nên cuộc đời của tôi thì nó cũng rất là hên. Thì tôi lúc mà tôi đi ở tù thì cũng hên là tại sao trước 75 tôi lại nghĩ ra cái tôi nói năm 74 chứ, năm 74 tôi nghĩ ra tôi
mẹ cái chuyện mình sống chết đâu có biết ngày nào, rủ mình chết cái nào sao bà vợ bà phải có chỗ mà để bà buôn bán để mà bà lo cho mấy đứa nhỏ cho 9 đứa, mà mình chết cái bà không biết làm gì làm sao với mấy con. Tự nhiên cái số nó hên nó khiến ra tôi lại sang một cái kiosk ở đường Nguyễn Huệ năm 1900 cuối 73 đầu 74. Tôi sang cái kiosk ở đường Nguyễn Huệ rồi cho bà tập, bởi từ bà tập buôn bán này kia. Từ khi tôi đi ở tù bị cộng thì bà nhờ có cái kiosk đó mà bà buôn bán. Rồi nhờ hồi trong quân đội, tôi ở trung đội thì mấy thằng lính của tôi đó, mấy thằng hạ sĩ quan, mấy thằng lính nó làm dưới quyền tôi đó, tôi tốt với nó, tôi thương nó, cho nên khi tôi đi ở tù thì nó nhớ ơn nó. Rồi nó bởi vì mấy thằng lính, mấy hạ sĩ quan nó không có được, nó không có đi ở tù, nó chỉ bị cộng nó cho tới nó học tập 3 ngày cái xong khỏi thôi, thì nó mới tới nó đưa mối rồi cho bà vợ tôi buôn bán giấy photocopy rồi này kia, cho nên nhờ lại bà cũng sống được trong phần 3 năm. Rồi tôi cũng có cái hay nữa là có cái ông mà Châu Hiền, ông biết tôi từ hậu mà ông biết tôi mà tôi không biết ông. Thì khi tôi vừa về đó thì ông tới mà tôi thấy ông đội nón cối rồi ông đi, tôi là tưởng bị cộng nào. Bà vợ tôi nói cái ông này là ông thường tới ông photocopy rồi này kia đó. Cái ông tự nhiên ông tới ông chở tôi đi ăn, cái này cái ông rủ tôi đi vượt biên. Tôi sợ quá, tôi sợ bị cộng nó gờ bẫy hay kia. Tôi từ chối, tôi nói không, tôi ở lại, tôi không đi. Cái xong cuối cùng cái ông thấy tôi không tin, tôi nói mà cứ mặt ông tôi ó biết. Cái cuối cùng cái ông mới dẫn tôi về nhà ông. Thì ông mới lấy một cái thẻ mà thẻ ký giả của ông đưa cho tôi qua. Thì cái thẻ ký giả hồi xưa là có cờ vàng 3 sọc đỏ đó. Ông nói là đi coi đi, tôi là thứ thiệt chứ không phải thứ giả. Thì tôi coi cái thấy ông là ký giả của Việt Nam Cộng Hòa trước. Thì ông mới kể ra, ông nói tôi biết nị từ cái hồi mà nị trung úy lên kìa, tôi biết nị cái hồi mà nị có tàu cá ở đây nị đi, rồi tôi biết hồi đó mà nị không biết tôi, thì tôi biết nị. Xong rồi bắt đầu tôi thấy ông là thứ thiệt rồi đó, thì tôi nhận lại đi. Thì đại khái tôi mới nói ông là tôi đi thì tôi hướng dẫn đường đi được, chứ còn cầm cái vô lăng thì tôi cầm không nổi. Tại vì cái vô lăng tàu cá cái tôi học sải quân của tôi không có cầm lái, mình chỉ huy rồi lính nó lái thôi chứ mình không có lái. Thành do đó phải có tài công, ông đã có tài công lái, anh chỉ hướng dẫn đường đi thôi. Rồi tôi nhận lại đi thì cũng hên là đi cái nó được liền, không có bị bắt như vậy thôi. Chứ nếu mà đi mà nó bị bắt rồi này kia thì chắc tam quan hết. Thì ra cái này thì là tôi vượt biên rồi, kể ra cuộc đời cũng rất là hên. 2 tuần lễ thì tàu mới ghé vào một cái giếng dầu của Hòa Lan, rồi giếng dầu đó họ vớt lên rồi đưa vô trại tị nạn Mã Lai. Thì vô trại tị nạn Mã Lai thì cũng rất là hên là phái đoàn Úc nó tới, thì nó phỏng vấn gì đó, cái sau đó nó nhận gia đình tôi. Thì từ cái ngày mà tôi vượt biên cho tới cái ngày tôi tới Úc là tôi vượt biên ngày tôi ra tù là 3 tây tháng 4. Tôi ra tù là 3 tây tháng 4 năm 78, mà tôi vượt biên là ngày 9 tây tháng 4 78, tức là có tuần lễ sau đi thôi. Rồi tôi tới đảo là khoảng 17-18 tây gì đó. Tới đảo Pulau Beza đó, tị nạn đó. Rồi thì ngày 7 tây tháng 8 là tôi tới Úc rồi. Thành ra nó hên ở chỗ là Úc nó nhận liền, không có ở trên tị nạn lâu, cho nên con tôi nó không bị gián đoạn việc học nhiều. Thì lúc mà đi vượt biên là thằng Hùng được 17 tuổi, thằng Hiển thì được 15 tuổi. 15 tuổi cũng rồi. Rồi còn mấy đứa hẹn nhau thôi. Thì
nhờ cái thời gian ở trại tị nạn rất là ít, cho nên cái máy đi nhỏ nó không có bị gián đoạn việc học. Rồi thì qua Úc định cư tới bây giờ. Thì tới Úc thì gia đình tôi ở East Hill Hostel. Ở trong đó thì học Anh văn, rồi cỡ tháng 10